cái ý như vậy cho nó sáng tỏ dễ bề chúng tôi trao đổi. Thì tôi yêu cầu ban tổ chức đến làm bổn phận của mình. Kính thưa ông trưởng ban phổ thông giáo lý tỉnh Châu Đốc, về phần nghi vấn, ban tri sự ấp Bình Khánh, xã Bình Đức tôi nêu ra hai câu giảng của Đức Thầy: Khuyên niệm Phật than rằng chưa rảnh, lúc bắt hồn mắt vật cũng đi. Vậy nhờ ông trưởng ban phổ thông giáo lý giải dùm niệm Phật và chỗ chưa rảnh, mắt vật cũng đi. Cảm ơn đồng đạo hết sức. Nghĩa là trong cái nhịp cầu đầu tiên, đây là lần thứ hai chúng tôi trở lại cái phạm vi thuyết ở tại môn điển này, cũng như cách đây 5 năm chúng tôi có lại đây một lần. Nhưng mà được cái nhịp cầu đầu tiên để mà giao cảm với nhau đó, đồng đạo nêu lên hai câu của Đức Thầy ở trong cái dòng tư tưởng mà khi Đức Thầy viết ở tại Bạc Liêu. Nguyên văn là khuyên niệm Phật than rằng không rảnh, chưa rảnh này nó chưa đúng với nguyên văn Đức Thầy là chữ không rảnh. Khuyên niệm Phật than rằng không rảnh, lúc bắt hồn mắt diệt cũng đi. Chấp ta niệm chữ Di Đà, lòng ta biết ai mà mặc ai. Cuốn sổ bình sân công, với tội chờ nơi thẩm phán sẽ cung khai. Hãy thất đức và ma quỷ giới làng, tu đức và ma quỷ tiêu tan. Hãy ráng tu đặng mà chết, đừng để chết đến mà chẳng tu. Đó là dòng tư tưởng của Đức Thầy ở tại Bạc Liêu đã viết ra hầu cảnh giác nhân loại và chúng ta. Nhưng may mắn thay đêm nay đồng đạo nêu lên khuyên niệm Phật than rằng không rảnh, lúc bắt hồn mắt diệt cũng đi. Mình muốn biết coi khuyên niệm Phật là chi mà than rằng chưa rảnh, còn lúc bắt hồn mắt diệt cũng đi, lúc nào mà bắt hồn mà mắt diệt gì mà cũng phải đi đó là tại sao vậy? Kính thưa cô bác, bây giờ chúng tôi xin trao đổi từ dưới một. Khuyên niệm Phật có nghĩa là Đức Thầy dạy chúng ta phải gắn lên niệm Phật là nhớ Phật để mà tu sửa đó, thì chúng ta than không rảnh. Nhớ Phật để làm gì? Thưa cô bác, cái chữ niệm tức là tưởng và nhớ. Ở đây các bậc học viên thanh gì Hán học rất nhiều, chúng tôi nêu ra đây thì cô bác đã biết rõ rồi. Cái chữ niệm có nghĩa là nhớ tưởng, chứ không có nghĩa là ngồi đó mà niệm hoài. Như vậy là nó không thành vấn đề đối với người tu sửa. Chữ niệm là nhớ tưởng để làm gì? Niệm Phật tức là nhớ tưởng Phật, mà Phật đó là chi? Thưa cô bác, Phật đây là xuất xứ do cái tiếng này ở tại cái xứ Trung Ấn Độ khi mới có cái danh từ Phật. Mà tại sao nó có cái danh từ Phật này? Là vì cái ông này ông tu cho đến khi mà ông sửa, cho đến khi mà tâm tánh ông quát như tỏ ngộ rồi, ông biết hết quá khứ vị lai cho nên gọi là Phật. Cái chữ Phật đó là tiếng Sankari, người ta nó phiên âm nó ra, dịch nó ra đó mới thấy được nghĩa. Cái tiếng Sankari nguyên văn đó thì là Buddha, rồi người ta phiên âm nó ra, rồi dịch nó ra đó, phiên âm nó ra là Phật Đà, rồi nó dịch nó ra, định nghĩa nó ra đó là giác giả. Ta bớt cái đi cái chữ Đà đi, rồi sao ta định nghĩa đó là giác giả, là giác. Vì chữ giác là gì? Chữ giác là sáng suốt, rồi đến người ta họ dịch ra là giác là sáng suốt. Sau này để Đức Thầy của chúng ta dịch rất rõ là Phật giả là giác giả, mà giác giả là tỉnh giả. Đức Thầy thêm cái chữ tỉnh nữa. Chữ tỉnh là gì? Chữ tỉnh là xét biết. Vì thì chữ Phật đây có nghĩa là biết. Thưa cô bác, nói cho nó rõ nghĩa cái chữ Phật là tiếng Sankari. Còn tới Việt Nam chúng ta chữ Phật là biết, chứ không phải Phật là ông Phật ở trong chùa. Mà chúng ta vô trong chùa thấy ông Phật cốt đó, ông Phật cốt của người thầy đó không phải ông Phật như vậy đâu. Ông Phật đó là Phật cốt mà thôi. Còn ông Phật đó thiệt là linh hoạt vô cùng. 49 năm ông dân du giáo hóa tại Trung Ấn Độ, ông biết tất cả quá khứ vị lai. Khi mà ông đã biết rồi đó, ông đi đó đây để mà truyền đạo. Cho nên cái chữ Phật có nghĩa là biết. Bây giờ niệm Phật, chữ niệm là gì? Chữ niệm là tưởng nhớ đến cho ông biết đó. Còn ông làm những gì để truyền thuyết ông làm gì? Thì rõ là 49 năm dân du giáo hóa tại Ấn Độ, đi không có kể gì ngày đêm. 1 năm 12 tháng đó, ngày đi 9 tháng, chỉ còn có 3 tháng mưa đó, thì trước hạ an cư không đi mà thôi. Còn 9 tháng là đi. Giống như cái mùa mưa này đó, con trùng con dế bò lên nhiều quá, ngày đi mà sợ môn nhân đệ tử theo nhiều, đạp trùng dế cho nên không đi, trước hạ an cư. Còn 9 tháng thì gầm gã là đi trước khắp. Vậy thì Phật á, là cái bậc đã giác ngộ, rồi mới đem một cái thiên thức của Phật đó mà truyền dạy cho đời. Nghĩa là đem cái biết đó, biết tội, biết phước nè, rồi biết quả báo luân hồi, biết giải thoát, dạy cho con người tu theo, làm theo. Vậy niệm Phật đây có nghĩa là nhớ Phật. Nhớ Phật là phải làm y theo Phật. Khuyên niệm Phật than rằng không rảnh, nghĩa là thầy khuyên mình phải nhớ Phật mà làm theo Phật đó. Nghĩa là nhớ khi chúng ta niệm Phật phải nhớ đến là đức của chư Phật, làm theo như vậy đăng Ngài sao chứng quả như Ngài. 4 đức ấy là gì? Một là đức từ Phật đối chúng sanh như mẹ với con, hết lòng lo dìu dắt dạy dỗ, không nỡ để chúng sanh xa vào đường tội lỗi mà chịu khổ não. Hãy nhớ đức từ, chúng ta phải làm có đức từ.
phải làm cho được đức từ, chứ không phải để dành riêng cho Phật làm. Hai là đức bi. Nếu chúng sanh nào dạy dỗ không làm nhiều độc ác để xả tội thì Phật cũng chẳng gì thế mà ghét bỏ là thương xót không cùng. Vì chúng ta cũng phải có đức bi như Phật vậy. Ba là đức hỷ, thường thường an vui mà làm hết các việc lành, dầu gặp hoàn cảnh trái nghịch cũng không gì thế mà sanh lòng buồn bã. Chúng ta cũng phải có cái đức hỷ như Phật vậy đó, đặng làm theo như Phật, chứ không phải nhớ Phật suông mà thành Phật được đâu. Bốn là đức xả, Phật không trách một pháp nào trong thế gian, sẵn lòng lìa xa các nghiệp tiền trần, tha thứ hết thảy những ai tối tâm lầm lỗi, không còn dướng víu chuyên với cuộc lợi danh tài sắc, nhìn cuộc đời không bao giờ sanh lòng luyến ái. Về niệm Phật có nghĩa là chúng ta phải làm theo bốn đại đức của chư Phật, đặng Ngài sao chứng quả như Ngài. Đó là lời Đức Thầy dạy rất tinh tường tỏ rõ. Khuyên niệm Phật than rằng không rảnh. Khuyên niệm Phật có nghĩa là Thầy dạy chúng ta phải nhớ Phật để rồi làm theo bốn đại đức của chư Phật, mà chúng ta cứ nói không rảnh à. Cha cõi này tôi không có rảnh rang chút nào hết trơn á. Vì tu phải được, niệm Phật có nghĩa là tu, có nhiều khi nó gọn vậy. Cha tu khó quá, bây giờ tu gì mất 3 cái ruộng kìa. Thế là ngày nay tôi ghé ông hội trưởng quận Huệ Đức á, tôi khuyên ông bây giờ đêm nay tại Miên Điển này có phiên thuyết trình giáo lý ông hội trưởng quận Châu Thành và có ban sự tỉnh An Giang đến đây nữa, và các xã đến đây nữa. Thế là cũng nên đến đó để mà chúng ta góp tay mà hộ trì cái tánh pháp của Đức Thầy, nó quý bao biết mấy. Ông là tan tháng hết sức rồi, nói thiệt là công đức vô lượng là mấy ông làm nó công đức vô lượng. Mà ngặt là tôi 3 cái lúa thằng Nông nó kẹt ngoài đồng kia chuyện nó cái rảnh mình sao đi được. Thiệt là khuyên niệm Phật than rằng không rảnh, nhớ cái việc Phật làm mình muốn làm, nhưng mà cứ nói không rảnh mất cái việc nhà qua ra. Cứ nói việc này việc nọ đổ thừa, việc này việc kia là không được, nó không có rảnh mà. Thế là đều có điều câu sau thì nó lúc bắt hồn mất việc cũng đi, chứ không nói không rảnh được nữa. Khi mà tử thần nó gõ cửa rồi đó, mình không có nói cha tôi không có rảnh 3 lúa thằng Nông kia, hay hoặc là việc này việc nọ đó tôi còn đi buôn bán tiền lời lóm chưa có thanh toán xong, không có nói vậy. Mà lúc bắt hồn rồi mất việc gì mất cũng đi hết trơn à, không có hẹn mai hẹn mốt gì hết trơn á, phải không cô bác? Cái Thầy dạy rất rõ là lúc bắt hồn mất việc cũng đi, đã cửa ra lúc gần chết rồi đó, không nói mất việc gì, không hẹn mai hẹn mốt gì được hết trơn à. Thì ở đây trong cái lúc mà gặp gỡ quý báu như cô bác đây đó, cô bác đã biết rồi, chúng tôi chỉ đem ra mà trao đổi để cho cô bác thấy cái khả năng của chúng tôi, và nhờ cô bác cũng là theo dõi và bổ chính thêm cho nó có một phần nào đầy đủ, để rồi chúng tôi còn mang cái giáo lý siêu thượng của tổ Thầy mà truyền bá các nơi. Nếu cô bác mà không chỉ chúng tôi đó, để chúng tôi chặt, lát nữa cô bác cùng chặt với chúng tôi. Nếu mà cô bác nói chúng tôi làm chúng á, thì cô bác cùng chúng chúng tôi là tâm đức như nhau. Và đây chúng tôi tiết kiệm ngày giờ, không dám dài dòng, vì có phần nghi vấn người cần phải tóm gọn rồi qua cái đề tài khác. Vì trong tay của ban tổ chức rất có nhiều đề tài, như tờ ban tổ chức nếu không có sự thay đổi trên một cách được cao minh thì cho ra đề tài khác.